giữa cầu bó lồng gió, nghe sóng nước sông trà rào rạt reo ca, ngắm nhìn hoàng diệu quê ta lung linh trong nắng, ngỡ là trong mơ. Bồi hồi nhớ lại cảnh xưa, một vùng đồng chung chim khô thối mùa, sáu thôn nghèo đói xác xơ chung tay xây dựng cơ đồ từ đây. Thua ấy ba ni đâu, sáu thôn xa ca sáu lương duy tân cùng với công minh hòa nhập với bộ xuyên nhật tân một dài chung một trời uốn khúc tạo cảnh quan trên bến dưới thuyền. Phía đông nam công trình đền thờ và tượng đài Bác Hồ với giai cấp nông dân sừng sững uy linh, như tình yêu bao la Bác đã dành cho nông dân, nông thôn, nông nghiệp. Hai tuyến quốc lộ Long Hưng và đường Võ Nguyên Giáp tấp nập tàu xe xuôi ngược đêm ngày. Nhiều công trình trọng điểm của tỉnh, của các doanh nghiệp đang nối hạ dựng xây. Hoàng diệu quê tôi mỗi ngày thay ra đổi thịt. Nay quê tôi đã thay đổi, mỗi tháng năm qua bao đổi thay. Nay hoàng diệu là nơi điểm hẹn mời quý khách muôn nơi hãy về thăm. Đình làng Lễ Thành
nhớ Đức Thành Hoàng Trần Lãm Linh Thiêng, coi công đầu giúp Ngô Quyền Đinh Bộ Linh, danh truyền mãi, truyền mãi muôn đời, công Đức Thánh Nhân. Phương Hoàng Ni Diệu.